Hi kids, welcome back to my English channel. Let's review your previous lesson. Chúng ta sẽ cùng nhau ôn tập lại nội dung bài trước nhé. Ride my bike. Ride my bike. Trong tiêu đề của Unit 5. Trong nội dung của Unit 5. Bài số 5. Free time activities. Free time activities. Ride my bike. Ride my bike. Ride my bike. Read books. Read books. Read books. Read books. Listen to music. Listen to music. Listen to music. Eat snacks. Eat snacks. Eat snacks. Again, lại một lượt nữa các bạn nhé. Ride my bike. Read books. Listen to music. Eat snacks. Eat snacks. Chúng ta đã học tên một số lễ hội. Lễ hội đầu tiên đã có là Merry Christmas, Dad. Merry Christmas. Merry Christmas. Christmas. Chữ trời mình đã đọc âm k. Yeah. Merry Christmas. Thank you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Chúc mừng năm mới. Happy New Year. Merry Christmas. Chúc Giáng sinh vui vẻ. Happy birthday. Chúc mừng sinh nhật. That's all for today. Goodbye.